Phùng Thiệu Phong, tuyên bố độc đoán và tính cách kín đáo phía sau ánh hào quang. Trong giới giải trí Trung Quốc nơi mọi cử chỉ, lời nói của ngôi sao đều bị soi xét dưới kính hiển vi, thì Phùng Thiệu Phong lại là một trường hợp đặc biệt. Anh không chỉ là nam thần cổ trang đình đám, người tình màn ảnh của hàng loạt mỹ nhân, mà còn là người đàn ông khiến cả showbiz đau đầu vì quá khó đoán. Một người vừa lịch thiệp nhưng cũng vô cùng kín đáo. Một người có thể ngồi yên lặng hàng giờ, nhưng khi đã mở lời nói ấy có thể khiến cả truyền thông chấn động. Hào quang của Thái tử gia, sinh ra trong một gia đình giàu có truyền thống kinh doanh, Phùng Thiệu Phong không cần phải dấn thân vào giới giải trí để mưu sinh. Nhưng anh chọn con đường này như một cách thể hiện đam mê, khẳng định bản thân ngoài cái bóng của gia tộc. Ngay từ những ngày đầu, người ta đã gọi anh là Thái tử gia, nhưng khác với hình ảnh một thiếu gia ăn chơi, Phùng Thiệu Phong lại mang dáng vẻ trầm ổn, chững chạc. Anh không phát ngôn bừa bãi, không chạy theo scandal, nhưng cũng chính vì vậy, mỗi khi anh nói điều gì đó nó lại trở thành tiêu điểm. Và tuyên bố độc đoán đầu tiên bắt đầu từ đây. Nếu tôi đã chọn cô ấy, không ai được phép xúc phạm. Tuyên bố đầu tiên dành cho Triệu Lệ Dĩnh năm 2018, sau khi công bố kết hôn với Triệu Lệ Dĩnh, nữ diễn viên nổi danh từ dòng phim dân quốc và cổ trang, người hâm mộ cả hai không khỏi bất ngờ. Nhưng cũng từ đó, hàng loạt bình luận tiêu cực nhắm vào Lệ Dĩnh xuất hiện, từ nghi ngờ cô không xứng đáng, cho đến chỉ trích rằng cô cưới vì danh tiếng hay tiền bạc. Khi ấy, Phùng Thiệu Phong vốn luôn im lặng trong các tin đồn trước đây đã có một phát ngôn khiến cả mạng xã hội dậy sóng. Nếu tôi đã chọn cô ấy, không ai được phép xúc phạm. Một câu nói ngắn gọn, nhưng như lưỡi dao sắc lẹm chặt đứt mọi đồn đoán. Nó không chỉ thể hiện sự bảo vệ dành cho vợ, mà còn là một tuyên bố rất độc đoán, theo cách mà người ta vẫn mô tả về anh. Kể từ đó, người ta bắt đầu để ý, hóa ra, Phùng Thiệu Phong không hề nhẹ nhàng như vẻ ngoài điềm tĩnh. Anh có nguyên tắc, có ranh giới, và khi ai đó vượt qua anh sẽ phản ứng không khoan nhượng. Tính cách khép kín và sự khó hiểu cố tình, không giống những tài tử khác thường xuyên livestream, chia sẻ đời tư, chụp ảnh du lịch hay tham gia các show thực tế. Phùng Thiệu Phong gần như biến mất khỏi mạng xã hội mỗi khi xong việc. Anh không dùng tài khoản cá nhân công khai, hiếm khi tương tác với fan, và càng không bao giờ trả lời những câu hỏi mang tính săm soi. Một lần trong chương trình phỏng vấn kín, khi được hỏi, anh nghĩ sao về việc nhiều người nói anh lạnh lùng và xa cách, Phùng Thiệu Phong chỉ cười, tôi không thích những thứ ồn ào. Tôi chỉ chọn những gì khiến tôi yên lòng. Câu trả lời này lại một lần nữa thể hiện sự trái ngược của anh, vừa điềm đạm, vừa kiên định. Anh không quan tâm đến việc chiều lòng khán giả nếu điều đó không đúng với bản chất của mình. Trong tình yêu, là người kiểm soát. Trong quãng thời gian chung sống với Triệu Lệ Dĩnh, từng có tin đồn rằng Phùng Thiệu Phong là người có tính chiếm hữu cao. Anh rất ít khi để vợ một mình đi dự sự kiện lớn, thường đích thân lái xe đưa đón, và hiếm khi chia sẻ ảnh gia đình không phải vì giấu, mà vì muốn giữ riêng. Có người cho rằng đó là sự kiểm soát, nhưng cũng có người nói rằng đó là tính bảo vệ rất đàn ông. Chính Triệu Lệ Dĩnh từng thừa nhận trong một cuộc phỏng vấn, anh ấy không hay nói, nhưng luôn biết tôi mệt mỏi lúc nào. Anh ấy không cần phải nói, anh yêu em, mỗi ngày, nhưng lại luôn đặt sẵn nước ấm, treo sẵn khăn tắm đúng lúc tôi về đến nhà. Một người đàn ông không nói nhiều, nhưng lại thể hiện bằng hành động. Nhưng trong sự quan tâm ấy lại luôn có chút áp lực vô hình. Cái áp lực mang tên Phùng Thiệu Phong, người không thích chia sẻ nhưng muốn mọi thứ trong tầm kiểm soát. Tuyên bố sau ly hôn đỉnh cao của sự điềm tĩnh và lạnh lùng. Khi tuyên bố ly hôn vào năm 2021, hai bên đều phát ngôn bằng văn bản ngắn gọn. Không giận dữ, không đấu tố, không trách móc. Nhưng sau đó, trong một lần hiếm hoi trả lời phỏng vấn, Phùng Thiệu Phong khiến mọi người rúng động với câu "Chúng tôi chia tay vì có những điều không thể nói". Một câu nói khiến người ta vừa tò mò, vừa sợ hãi. Phải chăng là một uẩn khúc nào đó quá nghiêm trọng? Phải chăng giữa hai người từng có rạn nứt sâu sắc đến mức không thể hàn gắn? Nhưng khi bị truy hỏi thêm, Phùng Thiệu Phong không nói gì nữa. Anh im lặng, giống như cách anh luôn chọn để người ta tự suy đoán. Phía sau vẻ ngoài lạnh lùng, một người cha đầy trách nhiệm. Điều khiến người hâm mộ thay đổi cách nhìn về Phùng Thiệu Phong là khi họ thấy anh xuất hiện trong bệnh viện cùng con trai lúc thằng bé bị sốt cao. Không paparazzi, không vệ sĩ, không khẩu trang che mặt. Chỉ là một người cha bối rối, bế con trên tay và liên tục hỏi bác sĩ từng chi tiết nhỏ nhất.
Và khi người hâm mộ hỏi, anh có định chia sẻ gì về con trai? Anh chỉ nói một câu, tôi muốn con lớn lên như một đứa trẻ bình thường, không phải con của người nổi tiếng. Một lần nữa, tuyên bố ấy khiến cả cộng đồng mạng tranh luận. Có người khen anh vì đã nghĩ cho con, có người chỉ trích vì anh giấu con quá kỹ, nhưng anh chẳng bận tâm, vì với Phùng Thiệu Phong, những gì thuộc về riêng tư, không ai được chạm vào. Những tuyên bố khiến người khác cảm thấy nhỏ bé. Ứng xử với người yêu cũ, cách riêng biệt của anh. Dù đã ly hôn, nhưng cách Phùng Thiệu Phong xử sự với Triệu Lệ Dĩnh cho thấy bản lĩnh của một người đàn ông không dễ bị lay chuyển. Cả hai chưa hề đấu tố, không có bất kỳ cáo buộc công khai nào, mà thay vào đó là sự tôn trọng ngầm giữa hai người. Anh không chia sẻ đời tư của vợ cũ trên truyền thông. Anh luôn giữ kín hình ảnh con trai, không đăng tải, không để người lạ chụp. Trong những lần bắt gặp cùng đưa con đi học hay đi chơi, hai người nói chuyện lịch thiệp và tránh phô trương. Tất cả hành xử ấy cho thấy một điều rõ ràng, đối với anh, có những ranh giới riêng tư bất khả xâm phạm. Gia đình nơi anh đặt trọn trách nhiệm dù đã độc lập. Phùng Thiệu Phong từng tuyên bố rằng, tôi không cần sự nghiệp ngoạn mục, tôi chỉ cần con trai mình có tuổi thơ bình thường. Anh từng bỏ một vài dự án phim để ở lại Bắc Kinh, tiện chăm sóc con, không nhờ trợ lý đưa đón, không chụp ảnh hẹn hò tràn lan, chỉ đơn thuần là người cha trong cuộc sống thực. Anh không dùng điện thoại khi ở bên con để tránh bị lộ mặt, để giữ cho con trai một không gian riêng. Dù có thể khiến anh bỏ lỡ vài cơ hội thăng tiến về danh tiếng, nhưng điều đó không làm anh áy náy. Chính tính cách kín đáo, nghiêm túc trong chuyện riêng tư, đã khiến người ta vừa ngưỡng mộ, vừa thấy một sự cô đơn rất riêng trong con người Phùng Thiệu Phong. Những tuyên bố đáng nhớ khác khi anh khẳng định giới hạn. Truyền thông từng tổng hợp một số câu nói gây chú ý khác của anh. Cả vú lấp miệng em. Nhưng theo thời gian, khi chứng kiến cách anh sống im lặng, bản lĩnh, không scandal, nhiều đồng nghiệp và fan đã dần hiểu, đây không phải là độc đoán. Nhưng nếu một ngày anh bảo bạn rời đi, bạn chắc chắn sẽ phải suy xét lại liệu có nên ở lại. Hiệu ứng ấy tạo ra một nghĩa mới cho sự quyết đoán, không phải kiểu chèn ép người khác. Để fan có cảm giác gần gũi, Phùng Thiệu Phong lại đi ngược trào lưu. Anh chủ động giữ kín đời tư, để chỉ những điều thực sự quan trọng mới được chia sẻ. Và khi chia sẻ, như trong trường hợp bảo vệ Triệu Lệ Dĩnh hoặc bảo vệ quyền riêng tư con trai, lời anh như tiếng sấm. Trong một thế giới mà bạn phải nói thật nhiều để được nghe, anh chọn nói ít. Nhưng ai cũng hiểu. Khi tuyên bố trở thành dấu ấn truyền cảm hứng cho người khác, nhiều người từng nói rằng anh chính là một hình mẫu. Người đàn ông có bản sắc, không bị cuốn theo thị phi showbiz. Người cha ưu tiên gia đình hơn danh tiếng. Người đàn ông có thể tách biệt giữa yêu và nổi tiếng, giữa cảm xúc và công chúng. Tôi không cần sống quá nhiều trên mạng, chỉ cần sống thật. Đó là sức mạnh của một tuyên bố khi nó không chỉ là lời nói mà là cách sống. Phía sau là trái tim dễ tổn thương. Không phải ai cũng biết rằng mỗi lần Phùng Thiệu Phong lên tiếng mạnh mẽ, là mỗi lần anh tự dẫm lên một vùng đau lòng. Có một người bạn chia sẻ, nhưng anh không thể tránh khỏi cảm giác bị tổn thương. Và có lẽ chính vì đã tổn thương từ quá khứ, anh càng quyết liệt hơn với những gì vẫn còn thuộc về mình. This is Sage. Kết nối giữa các tuyên bố và đời sống thực. Tuyên bố bảo vệ vợ, xuất phát từ việc chịu đựng chỉ trích kéo dài sau khi kết hôn. Tuyên bố về con trai. Từ việc muốn con sống bình thường và tránh thương tổn từ ánh mắt dư luận. Tuyên bố sống kín đáo, từ trải nghiệm sự xâm phạm đời tư suốt thời kỳ nổi tiếng. Tất cả đều khớp với một bức tranh. Phùng Thiệu Phong là người đàn ông giữ giới hạn của mình ở mức cao nhất. Anh không muốn để ai bước qua ranh giới. Khi cần là cứng rắn, khi muốn là nhẹ nhàng. Một người từng làm trợ lý cho anh kể, Phong không phản ứng gay gắt nếu không cần thiết, nhưng khi đã chạm đến ranh giới anh sẽ hành động cương quyết mà không báo trước. Ví dụ, khi một blogger xúc phạm Triệu Lệ Dĩnh, anh không kiện tụng, chỉ lặng lặng chặn tài khoản đó và không một lời nhắc tới, nhưng thái độ đó đủ khiến dư luận ngỡ ngàng. Hay khi một paparazzi cố tình bám theo đưa tin về con trai, ngoài việc yêu cầu bảo vệ hợp pháp, anh còn gửi cảnh cáo nghiêm khắc từ văn phòng đại diện. Độc đoán, tính từ hay hành động? Cuối cùng, độc đoán là tính từ mô tả hành động của ai đó muốn kiểm soát, nhưng với Phùng Thiệu Phong điều đó là sự lựa chọn có suy nghĩ. Một chân dung nghệ sĩ khác biệt. Phùng Thiệu Phong không phải nghệ sĩ mảnh dẻ như cảm xúc khán giả mong đợi. Anh là nghệ sĩ có chiều sâu, có nguyên tắc, có giới hạn. Tuyên bố độc đoán của anh không phải sự chèn ép mà là cách anh bảo vệ điều anh xem là giá trị nhất, sự thanh thản của gia đình, danh dự của người anh từng yêu, và quyền riêng tư của người đàn ông không sẵn sàng sống dưới ánh đèn sân khấu mãi mãi.